Nghi có kẻ phóng hỏa tòa nhà ở Osaka, e rằng 27 người đã thiệt mạng. Triều Tiên cấm cười đùa, cấm uống rượu trong dịp giỗ 10 năm cố lãnh đạo Kim Jong-il. Cuộc sống ở Triều Tiên nghiệt ngã thế nào mà nhiều người mạo hiểm đào tẩu? Siêu bão càn quét Philippines, một người thiệt mạng. Nhiều bang Mỹ hàng chục năm mới thấy bão tháng 12, ít nhất 5 người chết. Mỹ trừng phạt công ty Trung Quốc với cáo buộc chế vũ khí kiểm soát não người. Nước Úc bàng hoàng, xót xa sau vụ tai nạn nhà hơi khiến cho 5 học sinh tử nạn. Dân thường Myanmar học nạp đạn, đặt bẫy, quyết chiến với quân đội. Tổng thống Biden nêu 2 nguyên nhân khiến cho Mỹ có thể trải qua mùa đông bệnh tật và chết chóc. Khám phá bí ẩn kỳ này, tìm thấy nguồn nước dồi dào tại hẻm núi lớn trên sao Hỏa. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Theo Kyodo News, cập nhật lúc 13 giờ ở Nhật Bản, tức khoảng 11 giờ sáng nay ở Việt Nam, 27 nạn nhân được cho là đã thiệt mạng do hỏa hoạn trong tòa nhà ở Osaka. Nguồn tin cảnh sát nói rằng nghi ngờ có kẻ phóng hỏa. Sở Cứu hỏa thành phố nhận được tin báo khoảng 10 giờ 20 phút sáng về ngọn lửa bùng lên ở tầng 4 trong tòa nhà chung cư 8 tầng gần nhà ga Osaka. 28 người bị thương, trong đó 27 người không còn dấu hiệu sự sống. Đám cháy bị dập tắt khoảng 10 giờ 45 phút sau khi lan khắp diện tích khoảng 20 m². Lửa bùng lên bên trong một phòng khám ở tầng 4. Website của phòng khám nói họ điều trị tâm lý. Một nhân chứng cho biết, từ văn phòng của mình ở gần hiện trường, tôi nhìn thấy ngọn lửa màu cam trong tầng 4 của tòa nhà lân cận. Một phụ nữ vẫy tay cầu cứu từ cửa sổ ở tầng 6. Tôi nhìn thấy khói bốc lên cao. Sau đó, có nhiều xe cứu hỏa và cứu thương. Mọi người thoát hiểm bằng thang, từng có lúc điện bị cắt ở khu vực. Vụ việc xảy ra ở quận Katishinchi của Osaka, nơi có nhiều quán bar và hộp đêm cao cấp. Cố lãnh đạo Kim Jong-il đã điều hành chính phủ Triều Tiên trong 17 năm, qua đời vào ngày 17 tháng 12 năm 2011, ở tuổi 69 vì cơn đau tim. Giỗ của ông được tổ chức hàng năm, kéo dài 10 ngày, nhưng sự kiện năm nay đặc biệt hơn vì đã tròn một thập kỷ, kể từ khi Triều Tiên trải qua sự chuyển giao quyền lực, cha truyền con nối. Theo Sputnik News, dẫn nguồn thạo tin, Triều Tiên vừa cấm người dân cười đùa và uống rượu trong 11 ngày diễn ra lễ tưởng niệm cố lãnh đạo Kim Jong-il. Một hãng truyền thông Mỹ cho biết, cư dân Triều Tiên bị cấm thể hiện cảm xúc tích cực, vui vẻ hay có các hoạt động vui chơi giải trí ở nơi công cộng trong dịp trọng đại này. Một cư dân ở thành phố biên giới Sinuiju ở Đông Bắc cho biết, cư dân bị cấm mua sắm vào ngày giỗ 17 tháng 12 và chính quyền yêu cầu cảnh sát tuần tra đảm bảo không khí đau buồn. Tuy nhiên, không được quá buồn. Ngay cả thành viên trong gia đình chúng tôi qua đời cũng không được khóc lớn tiếng, và đám tang chỉ có thể cử hành sau khi sự kiện tưởng niệm kết thúc, nguồn tin ở Sinuiju cho hay. Người dân kể thêm, từng có những người say xỉn trong dịp giỗ, họ bị bắt giữ và cáo buộc là tội phạm chống đối, và sau đó không ai nhìn thấy họ thêm lần nào nữa. Tròn 10 năm kể từ khi cầm quyền, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã đàn áp những người cố gắng đào tẩu, khiến cho những người vượt biên trót lọt khó lòng hồi hương đoàn tụ với người thân. Đi khỏi Triều Tiên đã khó, quay lại là chuyện không thể nào. Được biết, chỉ có 2 người Triều Tiên đến được Hàn Quốc từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay, con số thấp nhất trong một quý, theo dữ liệu của Bộ Thống nhất Hàn Quốc. Các nhà quan sát cho biết, thông thường mỗi quý có hàng trăm người từ Bắc Triều đặt chân đến nước hàng xóm phía Nam. Thêm vào đó, ông Kim ra lệnh đóng cửa biên giới nghiêm ngặt để ngăn chặn dịch Covid-19, càng khiến cho việc ra khỏi Triều Tiên khó khăn hơn. Ha Jin-woo, người chuyên môi giới cho dân Triều Tiên, muốn rời khỏi đất nước và sau đó cũng đào tẩu vào năm 2013, cho biết rằng ông Kim đã chặn đứng tất cả mọi lối thoát khỏi Triều Tiên. Ha Jin-woo nói với Reuters, từ khi ông Kim Jong-un nắm quyền sau cái chết đột ngột của bố năm 2011, nhà lãnh đạo mới không làm gì nhiều để cải thiện đời sống của người dân. Cuộc sống thật khó khăn vì chính quyền lấy quá nhiều từ nhân dân và các vụ chết đói mỗi lúc một tăng lên, Hà nói. Theo báo cáo của Bộ Thống nhất Hàn Quốc vào ngày 16 tháng 12, ông Kim đã cho phép lĩnh vực tư nhân chiếm vị trí chủ chốt, trở thành động lực kinh tế của Triều Tiên trong hơn một thập kỷ qua. Kết quả GDP ban đầu có tăng và đời sống người dân được cải thiện. Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt khắc nghiệt của phương Tây đã nhanh chóng ban hành do ông Kim theo đuổi chương trình vũ khí hạt nhân,
lại khiến cho cuộc sống trở về cảnh khốn cùng. Hơn nữa, các nhà điều tra nhân quyền Liên Hợp Quốc nói rằng việc ông Kim đóng cửa biên giới nghiêm ngặt đã khiến cho một phần dân số bị khánh kiệt và chết đói. Những sự thay đổi về phong cách chẳng hạn như nhà lãnh đạo tối cao thể hiện cảm xúc trong bài nói chuyện năm ngoái về tình cảnh khó khăn của người dân cũng không đồng nghĩa với cải cách hệ thống. Ông Kim vẫn mạnh tay đàn áp nhiều lĩnh vực khác, bao gồm truyền thông nước ngoài. Ít nhất có 7 người bị tử hình dưới thời ông Kim do lan truyền video âm nhạc K-pop, theo một báo cáo của Tổ chức Nhân quyền Seoul ngày 15 tháng 12. Nhóm quan sát nhân quyền ở Mỹ cho biết họ đã phỏng vấn những người đào tẩu Triều Tiên sau năm 2014. Những người này nói rằng dù ông Kim mở cửa kinh tế và thúc đẩy thị trường thương mại, nhưng việc vượt biên trái phép gần như là nhiệm vụ bất khả thi, trong khi tham nhũng trở thành chuyện bình thường và chính phủ đang gia tăng cưỡng ép lao động. Triều Tiên không tiếp nhận câu hỏi từ phóng viên nước ngoài, tuy nhiên kiên quyết bác bỏ mọi cáo buộc chính quyền bỏ mặc cuộc sống của người dân. Siêu bão Rai đổ bộ vào đảo Siargao của Philippines vào hôm qua 16 tháng 12 với sức gió tối đa 195 km/h và giảm xuống còn 155 km/h vào ngày hôm nay. Theo AFP, các con đường chính dẫn vào thành phố biển đã bị chia cắt do sạt lở đất. Gió mạnh thổi bật gốc nhiều cây cối, giật đổ hệ thống điện, thổi tung mái nhà và gây tình trạng ngập lụt ở một số khu vực. Cơ quan thảm họa Philippines xác nhận đã có 1 người thiệt mạng và 2 người khác bị thương khi cơn bão quét qua hòn đảo du lịch nổi tiếng Palawan. Trước đó, hơn 300.000 người sống ven biển khu vực miền Nam và miền Trung Philippines đã phải rời bỏ nhà cửa đến nơi an toàn. Ông Ernesto Matugas, thị trưởng Surigao, nói với ABS-CBN rằng siêu bão Rai đã tàn phá thành phố với khoảng 170.000 dân trong vòng vài giờ, gây ra thiệt hại nghiêm trọng. Hiện, nhiều chuyến bay nội địa của Philippines đã bị hủy và hàng chục cảng phải ngưng hoạt động. Siêu bão Rai đã di chuyển qua khu vực Visayas, hướng tới Palawan và sẽ đi vào Biển Đông vào khoảng chiều tối nay. Đài khí tượng Nhật Bản cho biết cơn bão sẽ giữ sức gió mạnh nhất là 175 km/h cho đến khi vào gần bờ biển miền Trung Việt Nam mới giảm xuống còn 155 km/h. Theo các nhà khoa học, hiện tượng nóng lên toàn cầu đang gây ra nhiều thảm họa. Trái đất có thể sẽ hứng chịu khoảng 5 cơn bão mạnh như vậy mỗi năm. Một hiện tượng bão bất thường có lẽ bao gồm nhiều cơn lốc xoáy liên tiếp đã càn quét vùng trung tâm lãnh thổ Mỹ vào tối thứ Tư 15 tháng 12. Nó bất thường về cường độ lớn, diện tích tàn phá lớn và còn gây kinh ngạc khi diễn ra vào tháng 12. Cơn bão để lại một vệt hủy diệt trên mặt đất và khiến cho hàng trăm ngàn hộ dân mất điện. Theo hãng tin AFP, ít nhất 5 người chết trong đợt bão, bao gồm 3 người ở Kansas, gặp tai nạn giao thông do bão cát mạnh. Ít nhất 23 vụ lốc xoáy được ghi nhận ở 4 bang Iowa, Nebraska, Minnesota và Wisconsin. Trong đó, 6 trận lốc xoáy đã được Dịch vụ Thời tiết Quốc gia xác nhận. Theo ABC News, đến chiều thứ Năm, hơn 332.000 khách hàng đã bị mất điện ở vùng Trung Tây. Đây là lần đầu tiên bang Minnesota ghi nhận lốc xoáy tháng 12. Bang Wisconsin cũng trải qua tháng 12 đầu tiên có 2 vụ lốc xoáy kể từ năm 1970. Hệ thống bão kết hợp với đợt không khí lạnh dự báo càn quét miền Trung Nam và khu vực thung lũng Ohio trong nhiều ngày tới, mang tới mưa lớn cho vài bang Trung Tây và phía Nam, nơi đã trải qua lốc xoáy thảm khốc vào cuối tuần trước. Hàng chục vụ lốc xoáy liên tiếp diễn ra là chuyện cực kỳ hiếm gặp ở Mỹ vào tháng 12. Theo lý thuyết, lốc xoáy có thể xảy ra bất kỳ lúc nào, nhưng nguy cơ lớn nhất là vào mùa xuân và mùa hè. Một cộng đồng ở bang Kentucky đã đào bới từ đống đổ nát sau thảm họa lốc xoáy vào cuối tuần trước và phát hiện thi thể của một thiếu nữ vào thứ Năm, 16 tháng 12. Nạn nhân được xác định là Nisha Brown, thành viên thứ 17 trong gia đình của cô qua đời khi lốc xoáy tấn công khu vực Rowling Green. Cảnh sát địa phương cho biết thi thể nạn nhân 13 tuổi được tìm thấy vào sáng thứ Năm dưới lớp gỗ sụp đổ. Bố mẹ, 3 anh chị em và người bà của Brown cũng qua đời trong thảm kịch lốc xoáy. Theo hãng tin AP thống kê, đến ngày thứ Năm, đợt lốc xoáy kinh hoàng ở Mỹ đã ghi nhận 90 người tử vong tại 5 tiểu bang, bao gồm 76 nạn nhân ở Kentucky. Số người thiệt mạng lo ngại còn tăng lên khi công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang diễn ra. Bộ Thương mại Mỹ vào ngày 16 tháng 12 mở rộng danh sách đen các thực thể bị áp đặt trừng phạt thêm vào hơn 30 công ty và pháp nhân ở Trung Quốc, Russia, Iran, Malaysia và Thổ Nhĩ Kỳ. Trong danh sách đen có tên Học viện Khoa học Quân y và 11 cơ sở nghiên cứu của viện dựa trên cáo buộc những tổ chức này tìm cách phát triển công nghệ sinh học phục vụ cho quân đội Trung Quốc, bao gồm vũ khí điều khiển não người có chủ đích. Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo cho biết, các phát kiến y học và công nghệ sinh học có thể cứu người, nhưng bất hạnh thay,
Trung Quốc lại chọn cách dùng những công nghệ này để cố gắng kiểm soát người dân của mình, đàn áp các dân tộc và tôn giáo thiểu số. Chúng tôi không thể tiếp tục cho phép hàng hóa, công nghệ và phần mềm Mỹ hỗ trợ các sáng kiến y học và công nghệ sinh học của Trung Quốc, mà chính chúng lại dùng để chống lại an ninh quốc gia Mỹ, bà Gina nói thêm. Bộ Thương mại và bà Raimondo không làm rõ về các cáo buộc vũ khí điều khiển não bộ của Trung Quốc. Được biết, Mỹ vừa thêm 8 công ty Trung Quốc vào danh sách trừng phạt, bao gồm hãng sản xuất thiết bị không người lái dân dụng hàng đầu thế giới DJI Technology, gã khổng lồ ngành trí tuệ nhân tạo McVie, do những tập đoàn này tạo ra công nghệ giám sát người Dương Ô Nhĩ ở Tân Cương. Nhật Bản dự kiến sẽ phê duyệt mức tăng chi tiêu quân sự lần thứ 10 liên tiếp trong năm 2022, tập trung phát triển máy bay không người lái UAV, tối tân và các loại tên lửa chiến lược. NHK ngày 17 tháng 12 đưa tin, Bộ Quốc phòng Nhật đã dự thảo ngân sách hơn 5,4 nghìn tỷ yên, tương đương khoảng 48 tỷ đô la cho năm tài khóa 2022. Quyết định cuối cùng sẽ được đưa ra vào cuối tháng này. Theo đó, khoảng 89 triệu đô la sẽ được phân bổ cho việc phát triển, nghiên cứu các UAV tích hợp trí tuệ nhân tạo AI để có thể phát hiện các mối đe dọa ở khoảng cách xa. Ngoài ra, Nhật Bản sẽ dành khoảng 350 triệu đô la để chuyển đổi tên lửa dẫn đường thành tên lửa hành trình tầm xa, có thể phóng từ tàu khu trục và máy bay chiến đấu. Bộ Quốc phòng cũng sẽ chi khoảng 50 triệu đô la để cải thiện hệ thống radar của hai tàu Aegis, nhằm thay thế cho hệ thống phòng thủ tên lửa Aegis Ashore. Một bức ảnh được đăng tải mới đây trên tài khoản mạng xã hội của Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Thẩm Dương Trung Quốc đã thu hút sự chú ý của giới truyền thông và các nhà phân tích quân sự. Cụ thể, bức ảnh cho thấy tiêm kích J-15, vốn được mệnh danh là cá mập bay của quân đội Trung Quốc, dường như đã được nâng cấp. Trang web tin tức S-Day có trụ sở tại Thượng Hải cho rằng chiếc J-15 này có thể có nhiều điểm khác biệt so với các chiếc trước đó. Dựa trên bức ảnh, các chuyên gia đánh giá, chiếc J-15 mới được trang bị loại trụ đầu cánh mới, cùng loại với máy bay chiến đấu J-16. Chúng có thể phóng tên lửa chiến đấu tầm ngắn PL-10, tiên tiến nhất của Trung Quốc hiện nay, trong khi phiên bản trước chỉ có thể mang dòng tên lửa cũ PL-8. Hôm 16 tháng 12, một chuyên gia quân sự Trung Quốc nói với Thời báo Hoàng Cao rằng J-15 có khả năng trở thành máy bay chiến đấu thế hệ thứ tư, có thể hoạt động cả trên tàu sân bay cũ sử dụng đường băng kiểu nhảy và cả tàu sân bay mới sử dụng máy phóng. Như vậy, J-15 sẽ đóng vai trò quan trọng trong cả nhiệm vụ tấn công lẫn phòng không, phối hợp tác chiến với dàn chiến cơ và máy bay cảnh báo sớm trên tàu sân bay thế hệ thứ 5 mà Trung Quốc sắp ra mắt. Cảnh sát Úc hôm 17 tháng 12 cho biết các cuộc điều tra vẫn đang được tiến hành liên quan vụ tai nạn thương tâm khiến ít nhất 5 học sinh tiểu học tử nạn ở bang Tasmania. Sự việc xảy ra tại trường tiểu học Heathcliff tại thành phố Devonport vào sáng ngày 16 tháng 12 khi một cơn gió mạnh bất ngờ thổi nhà hơi mà các em đang chơi bay lên cao. 4 trong 5 em thiệt mạng, gồm 3 bé trai và 2 bé gái, đều là những em lớp 6, năm cuối cấp tiểu học ở Úc. Bên cạnh đó, 4 em khác vẫn đang được điều trị tại bệnh viện. Bi kịch trở thành một trong những vụ tai nạn chết chóc nhất liên quan đến trò chơi giải trí tại Úc, khiến cho dư luận nước này bàng hoàng thương xót. Sáng thứ Sáu, đài tưởng niệm đã được dựng lên bên ngoài trường các em với hoa, đồ chơi và nến. Một buổi cầu nguyện cũng đã diễn ra vào tối thứ Năm với mọi người đồng loạt hạ đèn Giáng sinh, tỏ lòng thương tiếc. Thủ hiến bang Peter Whitwain cho rằng sự việc là không thể tưởng tượng được và cam kết sẽ làm rõ vụ tai nạn. Những người trẻ này đã chọn rời bỏ cuộc sống ở đô thị, quyết tâm huấn luyện trở thành các chiến binh du kích để có thể cầm súng chống lại sự tiếp quản của quân đội. Tại một căn cứ bí mật trong rừng sâu ở bang Karen, miền đông Myanmar, gần biên giới với Thái Lan, ngày qua ngày, các tân binh học cách nạp đạn súng trường, đặt ngòi nổ tự chế. Nhiều người cho biết họ buộc phải cầm súng vì các cuộc biểu tình không đủ sức cản bước chính quyền quân sự khi tất cả đều bị lực lượng an ninh đàn áp dã man. Người huấn luyện các tân binh cho biết có khoảng 100 người trẻ đang rèn luyện sẵn sàng chiến đấu và vẫn đang có thêm nhiều người khác tham gia phong trào. Dù sợ phải chiến đấu với quân đội lên đến 300.000 lính, nhưng nhiều người cho rằng chống trả là giải pháp duy nhất và họ muốn hy sinh để bảo vệ nhân dân. Được biết, hoạt động huấn luyện này do Liên minh Quốc gia Karen, một trong những nhóm vũ trang dân tộc lớn nhất Myanmar tổ chức. Cư dân Kabul đón tuyết đầu mùa ngày 15 tháng 12 giữa lo ngại thiếu nơi ở và thức ăn trong mùa đông khắc nghiệt. Sau khi Taliban giành chiến thắng, nước ngoài đã đột ngột không thể viện trợ cho Afghanistan, bỏ mặc nền kinh tế mỏng manh của nước này đến bờ vực sụp đổ. Hiện giá thức ăn, nhiên liệu và nhu yếu phẩm hàng ngày đã tăng vọt, ngoài tầm với của nhiều người dân.
Hầu hết người dân Afghanistan thiếu ăn và nền kinh tế sẽ còn thảm khốc hơn dưới sự cai trị của Taliban vào năm sau, dẫn đến thảm họa nhân đạo, theo chương trình Lương thực Thế giới WFP cho biết ngày 14 tháng 12. Tổ chức này khảo sát và ước tính khoảng 98% dân Afghanistan không có đủ thức ăn và cứ 10 gia đình thì có 7 hộ phải vay mượn thực phẩm, khiến họ rơi vào cảnh đói nghèo tồi tệ hơn. Biến chủng Omicron và những người chưa được tiêm chủng có thể khiến cho tình hình dịch ở Mỹ vô cùng tệ hại vào mùa đông này. Theo đó, Tổng thống Joe Biden cảnh báo những người Mỹ chưa tiêm chủng sẽ sớm nhấn chìm các bệnh viện, và họ cũng trải qua mùa đông của bệnh tật kinh hoàng và cái chết. Cụ thể, ông Biden nói, với người chưa tiêm vaccine, chúng tôi dự báo mùa đông của bệnh tật chết chóc đối với họ và gia đình và các bệnh viện mà họ sẽ nhanh chóng lấp đầy. Tổng thống cũng khuyến nghị người dân tiêm liều bổ sung để ngăn trường học và cơ sở kinh doanh không bị đóng cửa. Nhà lãnh đạo Mỹ cũng cảnh báo biến chủng Omicron đang lây lan nhanh hơn. Ít nhất 36 tiểu bang đã xác nhận biến chủng mới này, theo CDC báo cáo ngày 15 tháng 12. Các nhà khoa học từ Cơ quan Vũ trụ châu Âu mới đây phát hiện về hẻm núi lớn trên sao Hỏa, và đây là cội nguồn của lượng nước dồi dào. Phát hiện này có được sau khi nhóm nhà du hành châu Âu thực hiện hành trình xung quanh quỹ đạo hành tinh đỏ. Nhiệm vụ này có tên là ExoMars, bắt đầu từ năm 2016. Hợp tác tiến hành giữa Cơ quan Vũ trụ châu Âu với Cơ quan Roscosmos của Nga. Cuối cùng, họ phát hiện nguồn nước trên sao Hỏa ở một hẻm núi tương tự như vực núi Grand Canyon nổi tiếng của Mỹ. Có điều, cái trên sao Hỏa dài gấp 10, sâu gấp 5 và rộng gấp 20 lần phiên bản trên trái đất. Nước được tìm thấy bên dưới bề mặt của hẻm núi bởi máy dò Friend. Thiết bị có thể đánh dấu hydro trên bề mặt sao Hỏa. Hầu hết nước trên hành tinh đỏ nằm ở các vùng cực và dạng đóng băng. Hẻm núi có nước trên sao Hỏa nằm ở gần phía nam xích đạo của hành tinh này, nơi nhiệt độ nóng hơn khiến cho nước không bị đóng băng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất vào chuyên mục Khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.